Điện Kremlin xác nhận Ukraine bắt đầu phản công, lực lượng Kiev tập kích theo nhiều hướng. Bản đồ chiến sự cho thấy bước tiến nhất định của Ukraine ở mặt trận phía Nam. Trong khi đó, Tổng thống Putin thừa nhận kẽ hở trong công tác phòng thủ ở khu vực biên giới. Để củng cố sức mạnh, Nga công bố dự thảo thuế bất thường với mục tiêu tăng cường ngân sách. Từ phía Kiev, Tổng thống Zelensky kêu gọi siết chặt trừng phạt Nga sau vụ tên lửa tấn công, làm nhiều người thiệt mạng ở thành phố miền trung Ukraine. Khi chiến sự Đông Âu chuyển sang giai đoạn quyết định, Mỹ cân nhắc gửi tên lửa tầm xa ATACMS cho Ukraine. Thông tin đáng chú ý khác, Thổ Nhĩ Kỳ phủ nhận triển vọng sớm gia nhập NATO của Thụy Điển. New Zealand và đảo quốc Fiji ký kết thỏa thuận quốc phòng khi căng thẳng leo thang ở khu vực Thái Bình Dương. Bảo tàng Louvre của Pháp hỗ trợ bảo tồn các tác phẩm nghệ thuật của Ukraine. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Thu Thủy mến chào quý vị, chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Ukraine cho biết đã giành lại quyền kiểm soát một số thị trấn và làng mạc dọc theo ranh giới phía Nam trong những ngày gần đây. Tuyên bố này được chứng thực bởi một bản đồ do tài khoản theo dõi World Mapper công bố trên Twitter trong ngày 14 tháng 6. Tạp chí Newsweek cho hay, theo thông báo của phát ngôn viên quân đội Ukraine Andriy Kovalev, Kiev đã chiếm lại 7 khu định cư tại các vùng lãnh thổ tranh chấp ở miền Nam và miền Đông. Trước đó, Thứ trưởng Quốc phòng Ukraine Hanna Malia ngày 12 tháng 6 cho biết những ngôi làng tái kiểm soát bao gồm Makarivka và Blahodachne, hai khu định cư ở Donetsk gần biên giới với Zaporizhia, hiện được đánh dấu là những khu vực mới được mở rộng trên bản đồ. Viện nghiên cứu chiến tranh ISW cho rằng lực lượng Ukraine đã đạt được những lợi ích hạn chế về lãnh thổ sau nhiều ngày tiến công theo ít nhất 3 hướng. Trong khi đó, Bộ Tổng tham mưu Ukraine vào sáng ngày 14 tháng 6 cho biết các trận chiến vẫn tiếp diễn ở những khu vực phía đông làng Makarivka. Về phía Moscow, Bộ Quốc phòng Nga cho biết đã đẩy lùi 3 cuộc tấn công của Ukraine ở Makarivka. Trong một thông cáo của Điện Kremlin, Tổng thống Nga Vladimir Putin xác nhận cuộc phản công đã bắt đầu và Ukraine đang tấn công quy mô lớn. Mặc dù vậy, Kiev không thành công ở bất cứ khu vực nào. Trái ngược với những bình luận của Tổng thống Putin, lãnh đạo tập đoàn Wagner Yevgeny Prigozhin cho biết còn có sớm để biết liệu Kiev có thành công trong nỗ lực của mình hay không. Tiềm lực của Kiev vẫn dồi dào và cần quan sát từ 6 đến 8 tuần để biết liệu Ukraine có thành công với nỗ lực tấn công phối hợp hay không. Ông Prigozhin cho biết thêm. Liên quan đến hệ thống phòng thủ của Moscow, một cuộc điều tra của các cơ quan truyền thông độc lập cho thấy những công sự của Nga ở khu vực biên giới tỉnh Belgorod không chứng minh được hiệu quả. Newsweek ngày 14 tháng 6 cho hay khu vực biên giới của Nga giáp với Ukraine thường xuyên chứng kiến các cuộc tấn công bằng pháo kích và máy bay không người lái từ khi xảy ra xung đột vào tháng 2 năm trước. Một cuộc đột kích xuyên biên giới vào ngày 22 tháng 5 vừa qua của lực lượng bán quân sự chống Kremlin đã làm nổi bật tính chất dễ bị tổn thương của tỉnh Belgorod và những rủi ro nếu chiến tranh lan sang Nga. Sau cuộc đột kích, hệ thống đường hào Zasetnaya và các khối bê tông chống tăng được gọi là răng rồng tỏ ra kém hiệu quả. Theo cuộc điều tra do hãng tin Pebble của tỉnh Belgorod thực hiện, công tác xây dựng hệ thống phòng thủ được bắt đầu vào tháng 4 năm trước với chi phí gần 125 triệu đô la. Vào tháng 3 năm 2023, Thống đốc tỉnh Belgorod tuyên bố các công sự đã hoàn thành và sẵn sàng ngăn chặn mối đe dọa từ Ukraine. Mặc dù vậy, trong cuộc đột kích vừa qua, quân đoàn tình nguyện Nga và quân đoàn tự do Nga không băng qua các tuyến công sự phòng thủ, mà đi vòng theo tuyến đường cao tốc Belgorod và hoàn toàn không bị cản trở. Cố vấn các vấn đề nội bộ Ukraine Anton Gerashchenko đã chế giễu thống đốc Gladkov khi mô tả về sự xâm nhập dễ dàng của nhóm phiến quân. Trên Telegram, ông Gerashchenko viết rằng, hóa ra các công sự chỉ là một con mương cạn và cuộc nổi dậy chỉ đơn giản là đi vòng qua hàm răng của con rồng. Văn phòng thống đốc Belgorod và Bộ Quốc phòng Nga hiện vẫn chưa bình luận về những thông tin nói trên. Trong khi đó, Ruslan Leviev, một nhà nghiên cứu quân sự cho rằng các công sự có mục đích làm chậm bước tiến của lực lượng bộ binh, sẽ không phát huy tác dụng trước máy bay không người lái và pháo binh. Nếu Ukraine tấn công, trước tiên lực lượng Kiev sẽ dọn sạch lãnh thổ cùng với các công sự bằng hỏa lực pháo binh. Do đó, ở những khu vực biên giới, cách phòng vệ hiệu quả hơn là di dời cư dân và di chuyển các thiết bị quân sự ra khỏi tầm bắn của pháo binh. Theo Newsweek, các công sự như vậy cũng có mặt ở các tỉnh Luhansk và Donetsk, những khu vực mà Ukraine có thể triển khai phản công trong thời gian tới. Vào lúc này, tính hiệu quả của các công sự đang làm dấy lên những câu hỏi về năng lực phòng vệ của Nga dọc theo chiều dài biên giới.
Liên quan đến các cuộc tấn công ở khu vực biên giới Nga, Tổng thống Nga Vladimir Putin thừa nhận Moscow không chuẩn bị đầy đủ để đáp trả các cuộc tập kích ở biên giới như tỉnh Belgorod. Trang tin Moscow Times ngày 13 tháng 6 trích lời Tổng thống Nga cho biết, tất nhiên việc thiếu phòng bị không có gì tốt. Tuy nhiên, về nguyên tắc, người ta có thể phỏng đoán đối phương hành xử theo cách khác nhau nên cũng chuẩn bị theo cách khác. Tại cuộc gặp với các blogger quân sự ủng hộ Điện Kremlin, Tổng thống Putin cũng đề cập đến hệ thống phòng thủ của Nga. Ông cho rằng những thiếu sót của hệ thống phòng thủ có thể giải quyết được. Công việc này vẫn đang được thực hiện theo tiến trình phù hợp. Nhà lãnh đạo Nga cũng cho rằng quân đội Moscow đang phải chiến đấu trong tình trạng thiếu các vũ khí cần thiết. Ông nói, trong quá trình thực hiện chiến dịch quân sự đặc biệt, rõ ràng là còn thiếu rất nhiều thứ, đạn dược độ chính xác cao, thiết bị liên lạc, máy bay không người lái. Bộ Quốc phòng vẫn cung cấp nhưng rất tiếc là chưa đủ. Được biết đây là lần thứ hai Tổng thống Putin đưa ra nhận xét về tình trạng khí tài của Nga trong những ngày gần đây. Sau những thiếu sót từ hệ thống phòng thủ, Tổng thống Nga Vladimir Putin dường như đã lạnh nhạt với Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu trong một khoảnh khắc khó xử, đã lan truyền trên mạng xã hội. Tạp chí Newsweek ngày 14 tháng 6 đưa tin. Theo Newsweek, trong ngày 12 tháng 6, Tổng thống Putin và Bộ trưởng Sergei Shoigu cùng đến Bệnh viện quân đội Vishnevsky ở Moscow để trao huân chương cho những người lính bị thương. Trước máy quay của Điện Kremlin, họ tiến vào bệnh viện và trong khi Bộ trưởng Shoigu đứng hướng mặt về phía những người lính đang ngồi, Tổng thống Putin đến bắt tay từng người lính. Sau khi bắt tay xong, ông Putin quay trở lại bên cạnh ông Shoigu. Tuy nhiên, khi nhìn thấy ông Shoigu, ông Putin nhanh chóng quay sang trái, khi Bộ trưởng Quốc phòng phải lúng túng phản ứng khi bất ngờ bị nhà lãnh đạo quay lưng lại. Một đoạn clip tương tác đã lồng ghép bài hát Cash Out There của ca sĩ người Mỹ Kelis với điệp khúc "Tôi đang ghét bạn rất nhiều", dường như khá phù hợp với hoàn cảnh này. Nhà phân tích chính sách đối ngoại Jimmy Rushton đã đăng một dòng nhận xét cho video nhận được 513.000 lượt xem trên Twitter. Bạn không cần phải là một chuyên gia ngôn ngữ cơ thể để hiểu Tổng thống Putin đang nghĩ gì về Bộ trưởng Quốc phòng cô Mỹ. Được biết, khi ông Putin trở thành Tổng thống vào năm 2000, ông Shoigu là nhân vật thân cận duy nhất không đến từ thành phố Saint Petersburg, quê hương của Tổng thống, hoặc phục vụ trong các cơ quan an ninh của Nga. Ông Shoigu được sinh ra ở một thị trấn nhỏ gần biên giới Mông Cổ. Mẹ ông là người Ukraine, trong khi cha ông là người Tuvan, một nhóm dân tộc bản địa ở Siberia. Là nhân vật nổi bật trên chiến trường Nga sau khi Liên Xô sụp đổ, ông Shoigu trở thành Bộ trưởng Tình huống khẩn cấp vào những năm 1990, vị trí mà ông giữ cho đến năm 2012. Sau đó, ông được bổ nhiệm làm Bộ trưởng Quốc phòng mặc dù không có nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực quân sự. Mặc dù vậy, Bộ trưởng Shoigu rất thân với Tổng thống Putin. Hai người từng công bố nhiều hình ảnh cùng nhau săn bắn và có cả trên các phương tiện truyền thông quốc gia. Trong khi không rõ liệu cặp đôi này có đang bất hòa hay không, ông Shoigu đang hứng chịu nhiều chỉ trích từ các blogger quân sự Nga và những người khác về cách lãnh đạo cuộc chiến ở Ukraine. Khi bị ảnh hưởng bởi cuộc chiến ở Ukraine, Điện Kremlin bất ngờ áp đặt mức thuế một lần đối với các công ty lớn của Nga và các chủ sở hữu. Trang tin Business Insider ngày 14 tháng 6 cho hay, theo thông báo của Bộ Tài chính Nga, chính phủ đã thông qua dự thảo luật đánh thuế bất thường lên tới 10% một lần đối với các công ty lớn của Nga. Mục tiêu dự thảo lần này là công ty có lợi nhuận hàng năm hơn 1 tỷ rúp, tương đương 11,9 triệu đô la, lợi nhuận từ năm 2021. Phó Thủ tướng thứ nhất Andrei Belousov cho biết khoản thuế này có thể đóng góp khoảng 300 tỷ rúp, tương đương 3,6 tỷ đô la cho ngân sách. Phó Thủ tướng Andrei Belousov cũng cho biết chính các công ty đã đề xuất các loại thuế. Các công ty hiểu rằng lợi nhuận khổng lồ của họ vào năm 2021 và năm 2022 lớn hơn ngân sách. Nhiều chủ công ty là những người nhiệt thành và gắn bó với đất nước, bất kể dư luận nói gì về họ. Ông Belousov cho biết thêm, Bộ Tài chính Nga thông báo các khoản thuế thu được sẽ được sử dụng cho chi tiêu xã hội, nhưng không cung cấp thêm chi tiết. Thông báo cũng không nêu rõ công ty nào sẽ bị áp thuế. Mặc dù vậy, các nhà phân tích nói với Financial Times rằng các công ty trong lĩnh vực phân bón và kim loại có thể nằm trong danh sách chịu thuế lần này. Được biết, ngành năng lượng của Nga đang phải đối mặt với các lệnh trừng phạt của phương Tây, nhưng nước này vẫn là một nhà xuất khẩu hàng hóa quan trọng, đặc biệt trong lĩnh vực nông nghiệp và một số nguyên liệu thô công nghiệp. Trên Business Insider, đây không phải là lần đầu tiên Nga áp dụng các loại thuế bất thường để tài trợ cho cuộc chiến ở Ukraine. Vào năm ngoái, quốc gia này đã đánh thuế như vậy đối với gã khổng lồ năng lượng Gazprom sau khi giá khí đốt tự nhiên chạm đỉnh nhiều năm sau khi xảy ra xung đột giữa Nga và Ukraine. Trong nửa đầu năm 2022, Gazprom công bố mức lợi nhuận kỷ lục, nhưng Điện Kremlin tăng thuế giai đoạn nửa cuối năm, khiến lợi nhuận ròng cả năm giảm 40% so với cùng kỳ năm trước. Vào lúc này, nguồn thu từ năng lượng của Nga đang bị ảnh hưởng nặng nề bởi các hạn chế sâu rộng đối với hoạt động xuất khẩu. Trong quý đầu tiên của năm 2023,
Nga thâm hụt ngân sách gần 2,4 nghìn tỷ rúp, trái ngược với mức thặng dư hơn 1 nghìn tỷ rúp trong quý đầu tiên năm 2022. Theo dữ liệu do Bộ Tài chính Nga công bố ngày 7 tháng 4, doanh thu của ngành năng lượng đã giảm 45%, còn 1,64 nghìn tỷ rúp trong quý 1 năm 2023. Liên quan đến khí tài của Moscow, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky vừa lên tiếng kêu gọi các biện pháp trừng phạt cứng rắn để ngăn chặn những linh kiện liên quan đến sản xuất tên lửa đến được Nga. Ông Zelensky lý giải rằng việc ngăn chặn nguồn cung sẽ ít tốn kém hơn so với việc phải dùng các hệ thống phòng không để chống lại tên lửa. Reuters cho hay đây là lần thứ 2 trong một tuần ông Zelensky kêu gọi thắt chặt các biện pháp để ứng phó với các vụ tấn công tên lửa cực đoan ngày càng ác liệt. Cho đến nay, Nga vẫn phủ nhận nhắm mục tiêu vào thường dân ở Ukraine. Tuy nhiên, một vụ không kích quy mô lớn của Nga gần đây đã diễn ra trên quê hương của Tổng thống Zelensky, thành phố miền Trung Kryvyi Rih, để hứng chịu tên lửa của Nga, khiến 11 người thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương. Ông Zelensky cho biết các tên lửa mà Nga sử dụng gồm có 50 bộ phận cấu thành. Ông nói, thật không may, người Nga vẫn có thể nhập khẩu những thành phần quan trọng để sản xuất tên lửa. Chúng được sản xuất ở các nước khác, trong đó có cả đối tác của Ukraine. Về phía Nga, Moscow cáo buộc Ukraine pháo kích xuyên biên giới khi quân đội Kiev đang thực hiện chiến dịch phản công. Mặc dù vậy, phía Kiev luôn phủ nhận việc nhắm mục tiêu vào dân thường ở lãnh thổ Nga. Về khí tài của lực lượng Kiev, đại sứ Ukraine tại Mỹ cho biết chính quyền Tổng thống Biden đã thay đổi quan điểm về khả năng cung cấp hệ thống tên lửa chiến thuật MCM-140, một phương tiện có thể giúp Ukraine làm suy yếu khả năng quân sự của Nga ở các khu vực bị chiếm đóng. Hãng tin Ukrainska Pravda ngày 14 tháng 6 trích lời bà Oksana Markarova, đại sứ Ukraine tại Mỹ cho biết Hoa Kỳ đã thay đổi phản ứng khi đề cập đến hệ thống tên lửa ATACMS từ cuối tháng 5. Bà Markarova nói rằng, nếu trước đây tất cả các câu trả lời đều giống như cứ quên đi, thì bây giờ, lần đầu tiên chúng tôi nghe nói rằng vấn đề này đang được thảo luận. Được biết, ATACMS là các tên lửa đất đối đất được bắn từ nhiều hệ thống, bao gồm hệ thống tên lửa pháo binh cơ động cao M142 do Mỹ sản xuất, thường được gọi là HIMARS. Tuy nhiên, tên lửa ATACMS có tầm bắn khoảng 190 dặm, nghĩa là rộng gấp 4 lần so với tên lửa HIMARS tầm xa hiện có trong tay Ukraine. Nhà Trắng đã từ chối cung cấp tên lửa ATACMS trong giai đoạn đầu xung đột vì lo ngại tầm bắn xa hơn sẽ cho phép lực lượng Ukraine tấn công các mục tiêu có giá trị cao trên lãnh thổ Nga, khiến cho Moscow có thể cáo buộc Mỹ leo thang chiến tranh. Trong những tháng gần đây, người Mỹ lo ngại rằng việc cung cấp tên lửa ATACMS cho Ukraine sẽ ảnh hưởng đến kho vũ khí trong nước. Mặc dù vậy, vào tháng trước, khi đề cập đến vấn đề này, Tổng thống Biden cho biết những khúc mắc về tên lửa ATACMS vẫn đang được giải quyết. Trả lời phỏng vấn với trang tin The Base, đại sứ Ukraine cho rằng không có lằn ranh đỏ nào không thể vượt qua. Kiev đã vận động hành lang để có nhiều vũ khí tiên tiến như HIMARS, hệ thống phòng không và xe tăng chiến đấu chủ lực. Giờ đây, khi cả máy bay chiến đấu F-16 cũng có thể được gửi đến Ukraine sau hơn một năm Kiev liên tục yêu cầu viện trợ. Có thể thấy sự sẵn sàng về mặt chính trị là yếu tố quan trọng hàng đầu, nhưng không phải là duy nhất đối với vấn đề viện trợ vũ khí, đại sứ Ukraine nhận định. Về phía Moscow, trả lời phỏng vấn trong ngày 13 tháng 6, đại sứ Nga tại Mỹ Anatoly Antonov cảnh báo rằng các gói viện trợ quân sự của Hoa Kỳ chỉ khiến quốc gia này lún sâu hơn vào vực thẳm của cuộc xung đột tại khu vực Đông Âu. Thông tin khác về việc hỗ trợ cho Ukraine, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg khẳng định rằng Kiev có thể mong đợi thêm các đảm bảo an ninh được cam kết trong hội nghị thượng đỉnh sắp tới tại Litva. Tuy nhiên, sẽ chưa có một lời mời chính thức gia nhập liên minh dành cho Ukraine. Trong buổi trao đổi với Tổng thống Mỹ Joe Biden, ông Stoltenberg nhấn mạnh rằng cuối cùng thì Ukraine cũng sẽ được mời trở thành thành viên NATO. Tuy nhiên, ông không kỳ vọng điều đó sẽ xảy ra ở Vilnius. Theo lãnh đạo NATO, nhiệm vụ cấp bách nhất của Ukraine hiện nay là tập trung vào cuộc phản công và cố giành ưu thế trong cuộc chiến với tư cách là một quốc gia có chủ quyền. Người đứng đầu NATO cho biết liên minh đang nghiên cứu một gói hỗ trợ kéo dài nhiều năm, có thể sẽ được thống nhất tại hội nghị thượng đỉnh sắp tới. Gói hỗ trợ này sẽ giúp Ukraine đáp ứng các tiêu chuẩn trở thành thành viên của tổ chức. Ông Stoltenberg cũng kêu gọi Tổng thống Zelensky nên đến tham dự cuộc họp vì cho rằng điều quan trọng đối với NATO là Ukraine cần thể hiện sự đoàn kết và sự có mặt của ông Zelensky sẽ là minh chứng cho điều đó. Cũng liên quan đến tổ chức NATO, hôm 14 tháng 6, hãng tin Sputnik của Nga cho biết một số chính trị gia Thụy Điển ngày càng bi quan về triển vọng gia nhập Liên minh NATO để cuộc họp thượng đỉnh diễn ra vào tháng 7 tới, do những bất đồng với Thổ Nhĩ Kỳ vẫn chưa có dấu hiệu chuyển biến tích cực. Một số cơ quan truyền thông Mỹ đưa tin hiện Ankara vẫn chưa có ý định chấp thuận tư cách thành viên NATO của Thụy Điển do một số mâu thuẫn ngoại giao giữa hai nước. Theo một tạp chí kinh doanh của Hoa Kỳ,
Thổ Nhĩ Kỳ có khả năng rất cao sẽ phủ quyết việc gia nhập của Stockholm với lý do đất nước Bắc Âu chưa thực sự quyết liệt trong việc giải quyết vấn đề liên quan đến người kết ly khai, gọi tắt là PKK, tổ chức mà lâu nay Ankara xem là phần tử cực đoan. Dù hy vọng là tương đối thấp, nhưng các đại diện của hai nước dự kiến có cuộc gặp song phương vào ngày 15 tháng 6 để thảo luận, đánh giá và thống nhất về một số vấn đề vướng mắc. Theo một số nguồn thạo tin, Ankara mong muốn Thụy Điển làm nhiều hơn nữa để giải quyết dứt điểm những mâu thuẫn giữa hai nước, từ đó mở đường cho quá trình gia nhập NATO. Trong một cuộc họp báo chung với người đồng cấp Ba Lan hôm thứ Hai, 12 tháng 6, Ngoại trưởng Thụy Điển Tobias Billström đã cố gắng xoa dịu những lo ngại của Thổ Nhĩ Kỳ bằng việc tuyên bố Stockholm lên án tất cả tổ chức cực đoan, bao gồm PKK, và cam kết sẽ truy quét tận gốc những phần tử này. Trong một động thái thể hiện thiện chí với Ankara, chính phủ Thụy Điển được cho là đã đồng ý giao nộp cho Thổ Nhĩ Kỳ một kẻ buôn chất cấm bị cáo buộc có liên hệ với PKK. Ngoại trưởng Billström khẳng định Thụy Điển sẵn sàng đóng góp tích cực cho an ninh của tất cả đồng minh, cũng như sự hiện diện ngày càng tăng của NATO ở khu vực biển Baltic, cả trên biển, trên không và trên bộ. Một số ngoại trưởng châu Âu đã bày tỏ hy vọng Thổ Nhĩ Kỳ sẽ bật đèn xanh cho Thụy Điển trở thành thành viên NATO, trước khi liên minh này nhóm họp cho hội nghị thượng đỉnh tiếp theo tại thủ đô Vilnius của Litva, diễn ra từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 7. Tuy vậy, Ankara vẫn giữ thái độ im lặng, không đưa ra bình luận nào. Diễn biến khác liên quan đến tình hình an ninh khu vực Thái Bình Dương, hôm 14 tháng 6, theo Guardian đưa tin, New Zealand và đảo quốc Fiji vừa thông qua thỏa thuận quốc phòng song phương, trong bối cảnh tình hình khu vực ngày càng trở nên căng thẳng do cuộc cạnh tranh sức ảnh hưởng giữa Mỹ và Trung Quốc. Thỏa thuận được ký bởi Bộ trưởng Quốc phòng New Zealand Andrew Little cùng Bộ trưởng Nội vụ và Nhập cư Fiji Pio Chikodudu tại thủ đô Suva của Fiji, nhằm thiết lập một khuôn khổ pháp lý cho hợp tác quân sự song phương trên lãnh thổ của nhau. Ngoài ra, hai nước cũng thống nhất một số vấn đề trong việc phối hợp ứng phó thảm họa và những thách thức từ biến đổi khí hậu. Chia sẻ với phóng viên, Bộ trưởng Little nhấn mạnh thỏa thuận là một dấu mốc quan trọng trong quan hệ với Fiji và mở đường cho lực lượng vũ trang hai nước, với mục tiêu phối hợp hiệu quả hơn trong bối cảnh tình hình khu vực có nhiều diễn biến căng thẳng. Những năm gần đây, phía Nam Thái Bình Dương ngày càng trở thành chiến địa quan trọng trong cuộc tranh giành ảnh hưởng Mỹ-Trung. Quan chức hai cường quốc đã thường xuyên tiến hành những chuyến công du con thoi để thiết lập vị thế của mình. Đơn cử là Mỹ, New Zealand và Úc vừa qua đã thống nhất thúc đẩy phát triển liên minh ba nước. Bên cạnh đó, Papua New Guinea cũng được cho là đã ký một thỏa thuận hợp tác quốc phòng và hàng hải với Washington. Về phần Trung Quốc, vào năm 2022, quần đảo Solomon đã ký một thỏa thuận hiệp ước an ninh với Trung Quốc, nhưng Bắc Kinh chưa đạt được một thỏa thuận an ninh và thương mại đa phương trong khu vực với 10 đảo quốc Thái Bình Dương. Vào tuần trước, Thủ tướng Fiji Sitiveni Rabuka thừa nhận nước này đang đánh giá lại các thỏa thuận đã ký kết vào năm 2011 với Trung Quốc. Theo đó, Bắc Kinh cam kết đào tạo cũng như cung cấp hỗ trợ quốc phòng cho đảo quốc Thái Bình Dương như thiết bị chống bạo động, thiết bị thông tin liên lạc. Từ khi lên nắm quyền, ông Rabuka nhiều lần khẳng định sẽ sớm đưa Fiji ra khỏi những thỏa thuận với Bắc Kinh do mong muốn ưu tiên hợp tác với các quốc gia có cùng chí hướng như New Zealand và Úc. Trong khi đó, ở khu vực Đông Á, hãng thông tấn Yonhap hôm 14 tháng 6 cập nhật, tình báo Hàn Quốc đã phát giác việc Triều Tiên có âm mưu đánh cắp thông tin cá nhân bằng việc giả mạo cổng thông tin trực tuyến Naver. Được biết, khi ra mắt lần đầu vào năm 1999, Naver trở thành cổng thông tin điện tử đầu tiên tại Hàn Quốc, sau đó được phát triển thành một công cụ tìm kiếm riêng. Theo cơ quan tình báo quốc gia Hàn Quốc NIS, trang web giả mạo mà Bình Nhưỡng lập ra có tên miền www.naverportal.com với giao diện giống hệt trang www.naver.com của Hàn Quốc. Chưa hết, trang web giả đến từ Triều Tiên còn có tính năng hiển thị tin tức thời gian thực, quảng cáo, giống hệt trang web thực và dễ khiến người dùng bị nhầm lẫn. Các chuyên gia INS khẳng định, giả mạo trang web để đánh cắp thông tin cá nhân là một trong những cách tiếp cận mới trong chiến lược hack trực tuyến của Triều Tiên nhằm lấy thông tin cá nhân của người dùng Internet Hàn Quốc. Trước đây, Bình Nhưỡng được cho là từng cố gắng lấy tên đăng nhập và mật khẩu của người dùng bằng việc giả mạo trang đăng nhập của Naver, nhưng đã bị phát giác. INS cho biết, họ đã cảnh báo chính phủ và các cơ quan tổ chức có liên quan, bao gồm cơ quan an ninh và Internet Hàn Quốc, để chặn quyền truy cập vào các trang web giả mạo. Đồng thời, tình báo Hàn Quốc cũng đang phối hợp với các đối tác nước ngoài để theo dõi các hoạt động hack của Triều Tiên. Chuyển sang thông tin đáng chú ý trong lĩnh vực nghệ thuật, Bảo tàng Louvre ở Paris thông báo sẽ tổ chức một cuộc triển lãm các tác phẩm nghệ thuật quý giá từ Ukraine. Được biết, đa số những tác phẩm này được đưa khẩn cấp khỏi quốc gia Đông Âu nhằm tránh bị hư hại trong cuộc xung đột với Nga. Các vật phẩm trưng bày đã được công bố cho giới truyền thông vào hôm 13 tháng 6, một ngày trước khi cuộc triển lãm chính thức khai mạc, gồm có 5 vật phẩm liên quan đến Kitô giáo, và những tác phẩm này đã được chuyển đến Paris từ bảo tàng
Kanenko ở Kiev hồi tháng 5. Một trong những tác phẩm nghệ thuật đáng chú ý là bức tranh sơn dầu trên gỗ mô tả Chúa Giêsu Kitô và hai vị thánh, được cho là đã được sáng tác vào thế kỷ thứ 6 hoặc thứ 7. Một tác phẩm đặc sắc khác là tranh mosaic siêu nhỏ từ thế kỷ 13 hoặc 14, được trang trí bằng khung vàng. Các chuyên gia nghệ thuật nhấn mạnh giá trị đặc biệt của cả 5 tác phẩm nghệ thuật và khẳng định chúng cần phải được bảo tồn trong môi trường thích hợp. Theo hãng tin NHK, trong giai đoạn đầu của cuộc xung đột, Bảo tàng Ukraine đã cất giữ những tác phẩm dưới lòng đất hoặc ở những địa điểm an toàn khác. Tuy nhiên, sau đó chính quyền Kiev đã yêu cầu Bảo tàng Lviv hỗ trợ bảo vệ tác phẩm. Tổ chức UNESCO cho biết đến nay, hơn 250 tài sản văn hóa ở Ukraine, bao gồm bảo tàng và các tòa nhà lịch sử, đã bị hư hại từ khi xung đột xảy ra. Bộ trưởng Văn hóa và Chính sách Thông tin Ukraine, ông Oleksandr Tachenko, nói với các phóng viên tại Bảo tàng Lviv hôm 13 tháng 6 rằng nỗ lực phá hủy di sản văn hóa của Ukraine của Nga sẽ không thành công. Được biết, cuộc triển lãm của Bảo tàng Lviv sẽ kéo dài đến hết tháng 11. Chương trình thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây là kết thúc. Chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.